Camper ôn về. Ở đây. Rồi sang cua đâu trong bay ơn ăn, cua đâu trong bay ơn ăn. Ui trời ui, chưa khăn na ôn na ngô, ôn chưa khăn na. Ta kênh ta con ta. Ta kênh ta. Ui, chạy na lục ai lục. Cô lực thấy mắt ấy. Chờ đây nè. Đây nè, cái không thốn luôn. Đi sạch ta chui mọi mã pi sợi mắc không? Đang chui mọi mẹ. Yeah, ui sớm trên kia ồ mấy vậy, sớm trên kia ồ khăn na. Papa mà. Đi anh ơi. Vô đó coi ôn lươn mà hurry up đi anh, hurry up. Ta. Đi anh ơi, hurry up đi anh. Xách chu. Liền khlang á. Cô có nói không cô? Ui, chợt nè. Ôi trời.
hả hia vô mua một khổng mà ôm con hia. Lòng ngôi bạn thao nấu mẹ. Ôi chui mất nè. Thả trai, xin đấy cho trai. Trời bạn ơi. Đấy là nhẹ ngõ á. À đây, tầm liền. Bom hết trơn. Mấy cây ngõ sữa đào. Ui chui mày. Đấy cháu chỉ đi cô về trà, đừng có ôm quá đó. Ui chui hết nhé. Ui cho thầy làm thịt cho thấy nè. Tôi cho thuộc vào một ngày nữa. Mà ơi, chú cười đi nhanh nhé. Dạ, y nhiên lợi lộn xanh khăn á. Ôi, chui vậy đi á. Có chui cái cá này. Chị đây chứ. Nó phải nhầm đây không á. Ok, nhắm cho con mà tôi lục lỗi ai luôn. Đã chết nó không ai. Ok. Chăm mấy của đâu à? Ngày nó của đâu mà lấy cho tôi salon chu khử môi thế. Hiện ban nào. À hiện cho ta, hiện rồi. À để rồi cho salon chu khử mình à. Không cô cứ ngồi. Này Sreypov. Trong đó coi. À hiện cho anh ơi đừng tới ai à. Hôm nay Bao nhiêu? hôm nay ăn Không mấy. Này cho lộn chưa cả chứ kìa. Nằm trước mặt rồi. Cái hạt nhau trời thở Ba, nhau trời nó chật. Ui.